Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn bí quyết làm món bánh da lợn. Đây là một món bánh Việt Nam rất đổi quen thuộc, nhưng để làm sao cho bánh thật ngon, mềm dẻo, để sang ngày hôm sau vẫn không bị cứng thì cần có những bí quyết riêng. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn chi tiết cách pha màu lá dứa sao cho tươi, đẹp, cách đổ bột để bánh hấp ra được láng mịn, không bị tách lớp hay rỗ mặt. Các bạn cùng theo dõi đến cuối video để nắm rõ công thức nha. Trước tiên thì mình cần xử lý phần hạt đậu ha. 100g đậu xanh nè, các bạn đem ngâm qua đêm hoặc là tối thiểu là 4 giờ đồng hồ để đạt được đậu nở thật mềm ha. Bí quyết để bánh da lợn dù có nhiều nhân đậu nhưng vẫn không bị cứng chính là ở bước này nè các bạn. Đậu phải được ngâm và nấu thật nhừ. Sau khi ngâm thì mình rửa sạch đậu và cho vào nồi và đổ nước xăm sắp mặt. Và cho vào đây nửa muỗng cà phê muối. Mình đun sôi với lửa vừa. Khi nước sôi các bạn nhớ hớt sạch bọt. Sau đó hạ lửa nhỏ, đậy hở nắp và mình rim liu riu trong khoảng 30 phút cho đậu chín mềm nhừ. Trong lúc chờ đậu mềm, mình sẽ đi xay phần lá dứa để lấy nước cốt pha màu lá dứa nha. Mình có đây là 80g lá dứa, mình cắt nhỏ rồi cho vào cối xay nhuyễn. Cùng với 400ml nước lọc. Xay xong thì các bạn lọc hỗn hợp qua rây thật mịn hoặc là dùng vải mùng để vắt lấy nước. Mình sẽ thu được đúng là 400ml nước cốt lá dứa. Bây giờ mình tiến hành pha phần bột màu xanh. Các bạn cho vào thố 160g đường cát, 260g bột năng, 20g bột gạo. Các bạn lưu ý là để bánh mềm dẻo thì phần bột năng vẫn là chính nha. Mình chỉ cho một chút bột gạo để bánh có độ đứng, không bị quá nhão. Nếu dùng nhiều bột gạo quá bánh sẽ rất dễ bị cứng khi để nguội hoặc là để qua ngày. Tiếp tục mình cho vào thố 400ml nước cốt lá dứa, 200ml nước cốt dừa và nửa muỗng cà phê muối. Để phần bột lá dứa khi hấp xong giữ được màu xanh tươi tắn, không sậm màu do nhiệt độ cao trong hấp trong thời gian dài thì mình sẽ cho thêm một chút màu thực phẩm hoặc là hương lá dứa. Nước cốt lá dứa tự nhiên chủ yếu để lấy mùi thơm, còn mình thêm một chút màu sẽ giúp bánh nhìn bắt mắt hơn. Khuấy đều cho hỗn hợp bột và đường nó tan hoàn toàn. Sau đó mình rây lại một lần nữa cho bột thật là mịn, không còn lợn cợn để khi hấp bánh được trong và mướt hơn nha các bạn. Mình cho bột vào một cái ca có miệng phễu để lát nữa mình dễ rót đó, rồi để bột nghỉ 30 phút ha. Quay trở lại với nồi đậu xanh, lúc này đậu đã chín mềm nhừ rồi các bạn. Mình cho đậu vào cối xay cùng với 400ml nước cốt dừa nha. Mình xay hỗn hợp cho thật là nhuyễn mịn. Nước cốt dừa sẽ giúp bánh thơm, mềm và béo ngậy. Nếu cho ít quá, bánh sẽ kém đi phần đậm đà và có cảm giác bị khô đó các bạn. Tiếp theo thì mình cho vào một cái thố lớn khác ha, 180g bột năng, 120g đường, nửa muỗng cà phê muối. Mình đổ hết phần hỗn hợp đậu xanh vừa xay vào thố. Khuấy đều cho các nguyên liệu hòa quyện. Và 1 muỗng cà phê hương vani, khuấy đều cho các nguyên liệu hòa quyện. Tương tự như bột lá dứa, mình cũng rây hỗn hợp này cho thật mịn, rồi để bột nghỉ 30 phút trước khi đem đi hấp nha. Mình chuẩn bị một nồi nước sôi nè, các bạn nhớ đun nước cho sôi rồi mới đặt sửng lên hấp. Và duy trì mình hấp ở mức lửa vừa nha các bạn. Lửa quá lớn sẽ làm nước sôi bùng, dễ làm bánh bị rỗ mặt phồng rộp. Mình dùng một chiếc khuôn vuông có cạnh 9 inch, sâu 2 inch và để bánh láng mịn không bị dính khuôn, mình sẽ quét thêm một lớp mỏng dầu dừa xung quanh thành và đáy khuôn. Các bạn lưu ý, trong thời gian bột nghỉ, phần bột sẽ lắng xuống đáy, nên trước khi đổ vào khuôn, mình khuấy lên cho đều ha. Một chiếc bánh đẹp nhất gồm có 4 lớp lá dứa và 3 lớp đậu xanh. Bánh sẽ có độ dày vừa phải, đẹp mắt. Mình đổ lớp đầu tiên là bột lá dứa nè, đông khoảng 3 vá, tương đương 150ml bột. Các bạn đổ lượng bột vừa phải thôi nha. Đổ dày quá bánh sẽ lâu chín, dễ bị nhăn, nặng và kém mềm đó các bạn. Mình đậy nắp sửng lại và hấp trong vòng 6 phút. Một lưu ý cực kỳ quan trọng là các bạn phải bọc nắp sửng bằng một chiếc khăn sạch để nước không nhỏ giọt xuống làm rỗ mặt bánh ha. Sau 6 phút thì mình mở nắp ra kiểm tra nè. Khi thấy bề mặt bánh vừa chín tới, se lại và khô ráo thì mình mới đổ tiếp lớp thứ hai nha. Lớp thứ hai thì mình đổ 3 vá bột đậu xanh, dàn phẳng ra. Và tiếp tục đậy nắp
hấp trong 6 phút. Nếu lớp dưới chưa se lại mà đã đổ bột lên thì các lớp nó sẽ bị hòa lẫn vào nhau, không ra vân rõ ràng và bánh sẽ dễ bị nhão đó các bạn. Các bạn cứ làm xen kẽ liên tục như vậy, một lớp lá dứa rồi đến một lớp đậu xanh cho đến khi hết bột ha. Mỗi lớp thì mình đều hấp 6 phút hết nha. Riêng với lớp bột cuối cùng, mình sẽ hấp tổng cộng là 15 phút với lửa lớn để bánh chín hoàn toàn. Các bạn tránh là hấp quá lâu ha, bánh sẽ bị chai và dễ bị khô cứng. Sau khi bánh chín, mình lấy khuôn ra khỏi nồi nè. Ngay lúc bề mặt bánh còn nóng thì mình quét nhẹ một lớp dầu dừa lên trên để mặt bánh được bóng bẩy và không bị khô. Các bạn phải chờ cho bánh nguội hoàn toàn rồi mình mới lấy ra khỏi khuôn và cắt nha. Nếu lúc cắt bánh còn nóng, dao sẽ rất dễ bị dính đó, làm bể lớp mặt cắt và không được sắc nét đâu nha các bạn. Bánh nguội hẳn sẽ đứng phơm, cắt ra thấy rõ từng lớp rất là gọn gàng. Bánh bây giờ đã nguội hoàn toàn rồi, mình gỡ ra khỏi khuôn và cắt luôn nè. Để cắt bánh dễ dàng và ngọt hơn thì mình bọc một lớp màng bọc thực phẩm quanh lưỡi dao, sau đó cắt bánh từng miếng nhỏ vừa ăn. Ngoài khuôn lớn, các bạn có thể dùng những chiếc khuôn nhỏ gọn hoặc đổ 2 lớp mỏng rồi cuộn lại thành bánh da lợn cuộn, trông cũng vô cùng đẹp mắt luôn. Tùy theo sự khéo tay mà các bạn làm ha. Với thời tiết khá nóng như ở Việt Nam, bánh làm xong các bạn để môi trường thoáng mát ở bên ngoài từ sáng đến chiều thôi nha. Sau đó mình nên cho vào hộp kín và bảo quản trong tủ lạnh để bánh không bị chua ha. Khi nào muốn ăn, các bạn chỉ cần quay nhẹ trong lò vi sóng khoảng 10 đến 15 giây hoặc hấp lại là bánh sẽ mềm, dẻo, ngon y như mới ra lò luôn. Nếu để ở bên ngoài mà thấy bánh nó hơi săn lại, các bạn cũng có thể để bánh tự mềm lại ở nhiệt độ phòng hoặc quay trong lò vi sóng nhanh là dùng được ngay. Vậy là món bánh da lợn của chúng ta đã hoàn thành rồi các bạn. Nhìn thành phẩm thật sự rất ưng ý. Phần bột lá dứa trong vắt, lên màu xanh tươi tắn tự nhiên. Bề mặt bánh láng mịn, có độ bóng nhẹ rất hấp dẫn. Khi cắt ra, các lớp bánh ôm sát vào nhau, xen kẽ đều đặn giữa sắc xanh mướt của lá dứa và màu vàng nhạt của đậu xanh. Cầm miếng bánh trên tay, mình cảm nhận rõ độ núng nính, đàn hồi, dẻo dai. Dù gỡ nhẹ, các lớp bánh vẫn giữ được độ kết dính rất tốt, không hề bị nhão hay là bị tách rời ha. Vị ngọt thanh, dịu nhẹ hòa cùng cái bùi bùi béo của đậu xanh và nước cốt dừa làm cho miếng bánh trở nên cực kỳ cuốn hút, ăn hoài không ngán luôn các bạn. Món bánh quê tuy dùng những nguyên liệu giản dị nhưng lại mang sự hấp dẫn rất riêng. Bánh này mà nhâm nhi cùng một tách trà nóng hay là món ăn vặt cuối tuần cho các bé và cả gia đình thì tuyệt vời ông mặt trời luôn đó các bạn. Cách làm cũng rất dễ và rõ ràng cho các bạn dễ thực hiện phải không nè? Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn thực hiện thành công và hẹn gặp lại các bạn trong những video nấu ăn tiếp theo của cô Ba Bình Dương nha. Bạn có ghiền món bánh bò nướng lá dứa không? Chỉ cần vài thao tác trộn bột đơn giản, bạn đã có ngay một chiếc bánh bò nướng mềm ngon, béo thơm, dẻo dai và rất là nhiều rễ tre. Món này tưởng khó làm nhưng thiệt ra rất là đơn giản nha. Bảo đảm bạn sẽ thành công ngay từ lần đầu tiên. Mời các bạn cùng vào bếp làm thử ngay nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cho vào nồi 160g đường cát và 250g nước cốt dừa. Mình dùng nước cốt dừa lon, các bạn nhớ lắc đều lon trước khi dùng nha. Bật bếp và nấu với lửa trung bình cho đến khi nào đường tan hết là được. Nhớ khuấy đều ha. Đường tan thì hỗn hợp vừa ấm là mình tắt bếp luôn. Đun ấm nước cốt dừa cũng giúp bánh thơm hơn, không bị tanh mùi trứng. Lưu ý là không nấu quá nóng, khi đổ vào bột sẽ làm chín phần trứng nha các bạn. Cho thêm một xíu muối vào nước cốt dừa. Trong một cái tô khác thì mình lấy 5 cái trứng gà. Đánh tan. Nhẹ nhàng đổ hỗn hợp nước cốt dừa vào trứng. Khuấy đều hỗn hợp lên. Sau đó cho vào 190g bột năng.
và 10g bột mì. Khuấy cho hỗn hợp bột tan. Để bánh thơm hơn thì mình cho vào đây 10g vani đường. Mình dùng loại này nè. Các bạn dùng loại bột, loại ống hay là nước vani đều được ha. Khuấy đều lên. Thêm vài giọt tinh chất lá dứa để bánh có màu xanh đẹp mắt và mùi thơm hấp dẫn của lá dứa nữa. Vì bột nở hoạt động rất nhanh nên ngay sau khi vừa trộn bột với hỗn hợp là mình phải đem đi nướng luôn. Không để lâu bột sẽ bị mất tác dụng nên mình phải làm nóng lò trước nha các bạn. Ở đây mình có khuôn bánh 9 inch khoảng 22cm. Cho khuôn vào nồi chiên và làm nóng lò ở nhiệt độ 200 độ C trong vòng 5 phút. Và nhớ luôn giữ lò nóng ở nhiệt độ 200 độ C cho đến khi cho bánh vào nướng nha. Sau đó các bạn lọc hỗn hợp qua rây để cho phần bột được mềm mịn không bị lợn cợn. Để cho bánh nở và có nhiều rễ tre thì mình thêm vào đây 10g bột nở. Mình dùng loại bột nở hay gọi là baking powder hiệu này nè. Các bạn dùng loại nào cũng được hết. Chỉ lưu ý là chọn bột nở có ngày sản xuất mới, hạn sử dụng còn dài để bảo đảm bột còn hoạt động, bánh mới có nhiều rễ tre ha. Tiếp đó lọc hỗn hợp qua rây một lần nữa cho mịn nha. Cuối cùng thêm vào 10g bơ tan chảy, hoặc các bạn có thể thay bằng dầu ăn, khuấy tan. Sau đó lấy khuôn ra và quét bơ hoặc là dầu ăn dưới đáy và thành khuôn để chống dính. Đổ bột vào khuôn bằng rổ nhựa có lỗ đều như thế này để bột tạo thành dòng khi chảy xuống. Thành phẩm bánh ra lò sẽ có nhiều rễ tre, đều và đẹp mắt hơn. Rót bột vào khuôn, sau đó đậy lại bằng giấy bạc. Nhớ đục vài cái lỗ nhỏ để thông hơi nha các bạn. Sau đó các bạn nhanh tay cho khuôn vào nồi chiên không dầu. Lần nướng đầu tiên mình điều chỉnh nhiệt độ 170 độ C, khoảng 340 độ F trong 35 phút. Sau đó nhanh tay lột lớp giấy bạc ra và tiếp tục nướng lần 2 ở nhiệt độ 165 độ C là 330 độ F trong 15 phút. Sau khi nướng lần 2 xong, mình tắt lò và vẫn để bánh trong lò khoảng 10 phút nữa. Các bạn lưu ý là tùy từng lò mà các bạn điều chỉnh nhiệt độ nướng cho phù hợp nha. Sau đó các bạn lấy bánh ra khỏi lò, úp ngược bánh trên rắc cho bánh nguội. Bây giờ mình gỡ bánh ra khỏi khuôn. Các bạn có thể thấy trên bề mặt bánh có rất là nhiều những lỗ khí nhỏ. Cả trên mặt trên và mặt dưới đều có những lỗ khí nhỏ đều nhau như thế này ha. Chứng tỏ là phần bánh bên trong có rất nhiều rễ tre đó. Các bạn nhìn bánh mềm và dẻo dai chưa nè? Mình cắt ra thử ha. Wow, đẹp mắt quá các bạn ơi. Những rễ tre liền nhau đều tăm tắp đẹp ha. Phần bánh bên ngoài vàng giòn, bên trong mềm dai. Bánh này để qua ngày cũng không bị cứng. Còn nếu để tủ lạnh thì mình quay lại trong lò vi sóng là bánh mềm ngon như mới luôn. Bánh bò nướng lá dứa không chỉ hấp dẫn bởi nhiều rễ tre đặc trưng mà còn bởi hương vị ngọt thanh vừa phải. Vị béo của nước cốt dừa quyện cùng với hương thơm của trứng tạo nên một hương vị đặc biệt. Bánh mềm mại và dẻo dai nhờ sự kết hợp hoàn hảo của bột, không bị cứng dù đã để qua ngày. Hương lá dứa thơm mát hòa quyện cùng với vị ngọt dịu của bánh bảo đảm sẽ làm hài lòng cả nhà, nhất là các bé sẽ thích mê luôn. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chúc các bạn làm bánh thành công. Làm xong nhớ để lại comment cho mình biết với nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.